Đầu năm mới, tiền thì chưa về, PC thì vẫn 4GB RAM, nhưng đam mê thì chưa bao giờ từ bỏ. Anh em nào vẫn đang dùng laptop văn phòng hay PC cũ, mở game lên đã thấy giật lag, tút FPS, chưa chơi được bao lâu đã muốn thoát, thì video này là dành cho anh em. Thực tế, với cấu hình chỉ 4GB RAM, anh em vẫn còn rất nhiều game PC chơi mượt, chơi lâu mà không chán, chỉ cần chọn đúng game. Và hôm nay, sắp game quay lại với top 10 game PC cho máy yếu, RAM 4GB vẫn chơi ổn ở trên laptop văn phòng hay PC cũ. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em, còn hay dở như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thôi nào. Deadline là game đi cảnh sinh tồn với bối cảnh hậu tận thế khá u ám. Lối chơi thiết về leo trèo, giải đố và né nguy hiểm là chính. Game không bắt anh em phải bắn súng liên tục và tập trung vào cảm giác khám phá và sống sót trong một thế giới hoang tàn. Nhịp chơi chậm rãi, càng chơi thì càng quen cơ chế, càng về sau càng thấy cuốn nhờ không khí và cách dẫn dắt nhẹ nhàng. Rất hợp ngồi để chơi từ từ, không cần phản xạ nhanh. Nếu anh em thích game nhẹ, chơi chậm, thiên về cảm giác và không khí thì Deadline là một lựa chọn khá ổn cho máy yếu. Heart of Zora Sunslinger là game bắn súng góc nhìn thứ nhất, lấy bối cảnh miền Tây hoang dã với nhịp chơi nhanh và dồn dập. Vào game là có bắn ngay, không cần làm quen quá nhiều với cơ chế phức tạp. Gameplay tập trung vào đấu súng, né đạn và phản xạ, kết hợp thêm các màn đấu tay đôi kiểu cao bồi khá đã mắt. Càng chơi về sau, nhịp bắn càng nhanh, rất thích hợp để chơi giải trí gọn nhẹ mà không bị chán. Nếu anh em cần FPS nhẹ máy, vào game là bắn luôn, chơi nhanh gọn thì Call of Juarez Sunslinger rất đáng để thử. Medal of Honor Airborne là game bắn súng góc nhìn thứ nhất lấy bối cảnh thế chiến thứ hai, lối chơi khá cổ điển và rất dễ làm quen. Game cho anh em nhảy dù xuống chiến trường, tự do chọn hướng di chuyển, chiếm vị trí cao và bắn hạ kẻ địch theo cách riêng. Gameplay tập trung vào bắn súng thuần túy, không nhiều cơ chế phức tạp, càng chơi game càng quen tay, càng bắn càng mượt và rất thích hợp để chơi giải trí nhanh gọn ở trên máy yếu. Nếu anh em thích FPS, chiến tranh kiểu cổ điển, chơi đơn giản, nhẹ máy mà vẫn đủ đã, thì Airborne vẫn là lựa chọn khá ổn. Batman Arkham Origins là game hành động góc nhìn thứ ba, nổi bật với lối đánh tay đôi và hệ thống combat rất đá tay. Game cho anh em điều khiển Batman di chuyển tự do ở trong thành phố, đánh đấm, phản đòn và xử lý rất nhiều kẻ địch cùng một lúc. Gameplay trực quan, nhìn là hiểu ngay từ đầu, càng chơi càng quen nhịp combo và timing khi đánh, rất phù hợp để giải trí lâu, đánh nhau đá mà không cần học quá nhiều cơ chế. Nếu anh em thích game hành động đánh đấm đá tay, combo mượt mà máy yếu vẫn gánh được thì Arkham Origins là sự lựa chọn khá ổn. Borderlands 2 là game bắn súng kết hợp nhập vai, cho anh em vừa bắn quái, vừa nhặt đồ và lên cấp liên tục. Gameplay có nhịp hơi nhanh, màu sắc hoạt hình dễ nhìn, nên chơi lâu cũng không bị mỏi mắt hay nặng máy. Càng chơi về sau, vũ khí càng đa dạng, kỹ năng mở nhiều hơn và cảm giác cày cuốc rõ rệt. Rất thích hợp với anh em vừa thích bắn, vừa thích cày nhẹ nhàng, chơi giải trí lâu mà không bị chán. Nếu anh em thích FPS chơi lâu, vừa bắn vừa nhặt đồ mà máy vẫn mượt thì Borderlands 2 là sự lựa chọn rất đáng thử cho cấu hình RAM 4GB. Dragon Age 2 là game nhập vai hành động, tập trung nhiều vào combat theo tổ đội và kỹ năng. Game cho anh em điều khiển nhân vật và đánh quái liên tục, kết hợp dùng chiêu, né đòn và phối hợp đồng đội khá rõ ràng. Nhịp chơi không quá nhanh, nhưng càng chơi thì càng mở thêm nhiều kỹ năng mới, càng hiểu lối đánh và cảm giác cày lâu rất rõ, phù hợp với anh em thích nhập vai hành động, không cần đồ họa quá nặng. Nếu anh em muốn game nhập vai hành động, đánh theo tổ đội
Chơi lâu mà máy vẫn ổn thì Dragon Age 2 là sự lựa chọn rất đáng để thử ở trên cấu hình RAM 4GB. Spec Ops The Line là game bắn súng góc nhìn từ ba, lấy bối cảnh chiến tranh hiện đại và không khí khá nặng nề. Gameplay tập trung vào bắn súng theo tổ đội, di chuyển, nấp bắn và xử lý tình huống liên tục. Nhịp chơi ban đầu khá chậm, nhưng càng về sau thì càng dồn dập và căng thẳng hơn. Game thiên về cảm giác chiến đấu thực tế, chơi lâu không bị loạn và vẫn giữ được nhịp và sự tập trung. Nếu anh em thích TPS có không khí nặng, bắn súng theo tổ đội, chơi càng về sau càng căng và máy yếu thì vẫn gánh ổn, thì Spec Ops The Line rất đáng để thử. Darksider là game hành động chặt chém góc nhìn từ ba, tập trung mạnh vào combat và cảm giác đánh nặng tay. Game cho anh em lao vào đánh quái liên tục, kết hợp combo, né đòn và sử dụng kỹ năng khá đã. Nhịp chơi nhanh, tiết tấu rõ ràng, càng về sau kẻ địch càng đông và khó hơn. Càng chơi càng quen tay, cảm giác chặt chém sướng và chơi lâu không bị chán. Rất thích hợp cho anh em thích game hành động thuần túy. Nếu anh em thích game chặt chém, đánh đã tay, nhịp nhanh, chơi giải trí mạnh mà máy vẫn mượt thì Darksider là sự lựa chọn ổn trên cấu hình RAM 4GB. I am no warrior, sir. I must admit. The Witcher 2 là game nhập vai hành động, tập trung vào đánh kiếm, phép thuật và né đòn. Game cho anh điều khiển Geralt, chiến đấu khá nặng tay, đòi hỏi canh thời điểm đánh và phòng thủ hợp lý. Nhịp chơi không nhanh, nhưng càng về sau thì càng mở nhiều kỹ năng và trang bị. Càng về sau, các nhịp trận đánh càng khó hơn, tạo cảm giác chinh phục rõ rệt và chơi lâu vẫn thấy cuốn trên cấu hình máy yếu 4GB RAM. Nếu anh em thích nhập vai hành động, đánh chậm nhưng có chiều sâu, càng chơi lâu càng đã, thì The Witcher 2 rất đáng để thử cho máy 4GB RAM. Max Payne 3 là game bắn súng góc nhìn từ ba, tập trung hoàn toàn vào hành động và nhịp chơi dồn dập. Game cho anh em bắn súng kết hợp slow motion rất đã mắt, giúp né đạn lật kèo trong nhiều tình huống nguy hiểm. Cảm giác cầm súng nặng tay rõ rệt, di chuyển bắn liên tục không bị ngắt nhịp. Càng chơi về sau, máu đấu súng càng căng, tạo cảm giác xem rất đã mà chơi cũng rất cuốn, ngay cả ở trên máy yếu. Nếu anh em muốn TPS bắn đã tay, slow motion đẹp mắt, xem sướng mà chơi cũng sướng thì Max Payne 3 là sự lựa chọn rất hợp lý cho cấu hình 4GB RAM. Trên đây là top 10 game offline cho PC máy yếu, RAM 4GB, không cần VGA giỏi, vẫn chơi ổn để anh em ở nhà cày lâu mà không chán. Nếu máy anh em còn yếu hơn nữa hoặc muốn tôi lên thêm một danh sách khác, cứ comment cấu hình ở phía bên dưới, tôi sẽ tổng hợp lại cho anh em. Ngay ở trên màn hình có một video game PC nhẹ khác, anh em thấy hợp thì bấm xem tiếp ngay nhé. Chúc anh em chơi game vui vẻ, hẹn gặp lại ở video tiếp theo.